Ơi, Dạ, xin chào các bạn. xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của với mình. Rồi, bây giờ bé Sữa sẽ giới thiệu bộ đồ chơi nấu ăn siêu to khổng lồ mà bé Sữa mới sưu tầm gần đây. Bây giờ bé Sữa giới thiệu cho các bạn đi con. Dạ, Đây là cái bếp ga bếp ga. Bếp ga này nấu như thế nào con? như thế này. Mình bật lên ha, nó có đèn nè các bạn, rồi nó có nhạc nữa nha các bạn. Rồi bếp nào mình cũng bật nó cũng như vậy hết. Rồi kế tiếp là những cái hũ này đựng gì con? Hũ màu hồng mình đựng gì đây con? Đựng Đựng đơn, hũ này cái bên. đeo, Rồi hũ cái bên. nước tương Rồi cái bên là màu hồng hồng là cái gì? là nước cà chua. Tương cà chua ha. Đây là cái nắp của cái bộ chơi biết nấu biết này, nhưng mà cái nắp này cái giá như cái hình này là chỉ tượng trưng thôi chứ không có bấm được. Đây là những cái móc mình để mình máng muỗng nè, nĩa nè, dao nè, xẻng này kia đồ. Mà bên đây là cái vòi nước ha, cái vòi nước để mình rửa rau cải, rửa chén này, nó có nút ngắn nha các bạn. Nó là vòi nước này mình xài nước thiệt luôn, tại vì nó có cái ống dẫn nước này, nhưng mà mình để trong phòng chơi mình không có gắn nước vô. Mình rửa chén và đắp ở đây nè, chén gì ở đây nó rất là gọn gàng ha. Mình rửa rau thì ở đây nó có cái rổ để mình bỏ rau vô nè các bạn. Sữa có đầy đủ rau luôn nha các bạn, ớt chua nè, cà chua nè, xúc xích nè, trứng chiên nè, rồi tôm nữa nè. Rồi giới thiệu tiếp đi con. Chứ đây con có cái tủ để đựng gì đây, đây là tủ lạnh hả con? Dạ. Đây này tủ lạnh đó các bạn, nó có nhiệt độ đó nha các bạn. Rồi Sữa mở ra, Sữa giới thiệu trong đây có đồ ăn gì đây con? Đồ ăn. Các bạn để mình coi thử cho trong đây Sữa có đồ ăn gì nha các bạn. Nhiều đồ ăn quá. Trái gì đây? Cái này là trái gì đây ta? Trái lê các bạn ơi. Sữa có trái lê thật là bự luôn nha các bạn. Nó để đậu hay là gì vậy? Rồi bánh mì nữa nè, chuối, Sữa có nhiều đồ ăn quá thế nữa. Rồi bên đây là bánh nè con. Bánh quy. Rồi sữa nè, là cái chai này nữa rất là đẹp luôn các bạn ơi. Đó, mình sẽ quay xa các bạn coi đồ chơi của Sữa nha. Đây các bạn, rất là đẹp. Này có cái gì đây? Sữa rất thích là nấu ăn, cho nên là Sữa mới sưu tầm được bộ đồ chơi nấu ăn bự. Không, con đầy được bộ đồ chơi này nè. Rồi Sữa đang làm cái gì đó? Con đang làm cái gì Sữa? Con đang chơi đánh xét. Bắt xét hả? Hôm nay Sữa nói là Sữa có một ý tưởng là tuyệt vời. Sữa dò những viên đất sét này, Sữa sẽ dò cho đẹp đẹp và tròn lên để Sữa nấu chè trôi nước. Một ý tưởng rất là sáng tạo các bạn ơi. Sáng tạo một đây là đánh xét siêu ngon. Nhấn nhả sắc triệu ơi, đánh xét. Rồi Sữa nấu cái gì cho các bạn xem đi Sữa. Con chiên trứng nè, có trứng không, chiên trứng đi con. Có đây nè. Rồi chiên trứng nè, rồi nấu canh nữa, nấu canh tôm nè, hủ qua đó. Chiên trứng với xúc xích nha các bạn. Này Sữa là chiên trứng với xúc xích. Chết tôm. Rồi nấu canh tôm, nấu canh tôm với lại hủ qua, ớt chuông nữa. Hổ qua. Rồi để nắp lại nấu nè. Một bữa ăn rất là thịnh soạn luôn, đầy đủ dinh dưỡng luôn ha. Đủ dinh dưỡng cho mau lớn. Đủ dinh dưỡng cho mau lớn hả con? Đúng rồi. Mau lớn đi làm gì, làm đầu bếp hả? Dạ. Sữa nói ước mơ Sữa là làm đầu bếp nha các bạn. Con nói ước mơ đây làm đầu bếp. Úp mở máy lạnh đây là gì vậy? Rồi đồ ăn chín chưa nè, múc ra dĩa đi nè. Ok. Rồi tập giới thiệu bộ đầu bếp nấu ăn của Sữa đây là hết ha. Sữa chào các bạn đi. Xin chào các bạn. Hết video này rồi. Bye bye các bạn nha. Rồi các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo của bé Sữa nha. Ok. Bye bye các bạn. Bye bye các bạn nha.